Lên đi sơ với các bạn, lên cục nha. Rồi lên ga ơi. Tình trạng là nhổ lùm bùm khói đen, khói trắng chung bắn. Rồi. Bộ tôi máy còn không? Động cơ này là 5 mấy, 1, 2, 4, 5, 3 hả? Rồi tháo heo ra đi Nghĩa. Giờ tiến hành tháo bơm cao áp ra phục hồi nha các bạn. Lên Juicer. Động cơ này 5 mấy. Cái động chiên cổ là cần cũng được, không cần cũng không có sao. Cái cọng xiên ở trên cổ á của mình có xiên không? Cái có xiên không? Cái anh lợi có không? Cái của anh lợi có xiên cổ không? Không có đâu là có sao. Em chỉ sửa cái cổ nó cho lọc ra thôi. Thấy rồi. Sao anh Ty? Lõm đầu anh Ty. Thay bét mới anh Ty. Nhắm hết bình luôn anh Ty. Vợ với mấy người. Con heo thì còn tốt. Bảo dưỡng cân chỉnh lại. Vậy là ngon cho anh đi. Ổn cho anh đi. Rồi mình muốn lấy thông số kỹ thuật là nó có cái mã số Toyota Lancer nè. Rồi 0960009060 của hãng Denso chuyên sản xuất heo dầu của Toyota. Mình vô phần test, vô gõ mã số của heo vô. Đây, nó ra một thông số kỹ thuật. Chúng mình làm theo ý cho nó. Kiểm tra phần bơm như thế này. Giờ tiến hành ráp bơm cao áp vào. Rồi bơm cao áp mới vừa lắp xong. Giờ chuẩn bị đề nổ. Đề thử coi. Lên nhẹ nhẹ ra coi có đúng không?
nghe rất dữ. Tới chuẩn bị đặt ra xuống nha. Hồi sáng nó có hiện tượng khói trắng, giờ hết nè. Ra coi. Nè cái này là cái bô nè các bạn. Rồi ra coi. Các bạn thấy không? Đổ ra tiên cũng không có khói và đặt ra rồi rất là bốc. Rồi ra nhẹ cái thôi, nhồi ơi, nhồi ơi. Thôi bỏ đi ra rồi. Máy nổ ra tiếng dốc rất là êm, lên ra là hết. Tắt máy kiện cái nữa coi. Đây rất là nhẹ nhõm nè. Rồi tắt máy.